Ta mang theo ký ức 3 kiếp luân hồi ở thế giới Mỗi khác đời nhau. luân hồi, Ta đều trở thành trí cường giả trong thế giới luân nhưng hồi. mỗi lần luân hồi đều là khi tôi có tinh thần Bị một nữ tử áo trắng một kiếm chém Hắn giết. giống như kẻ thù trong cuộc đời tôi. Mỗi lần đều có thể xuất hiện chính Làm xác, chủ trong ngón tay. chỉ vì hệ thống nói với tôi, trong thế giới này chỉ có một người có thể thắng tôi, miễn là không gặp người đó. Trên đời này không ai có thể đánh bại Thế ta. giới đầu tiên của luân trong một hồi. thế giới võ thuật, với gợi ý của hệ thống, tôi tìm một rừng núi sâu trốn vào. Cho phát triển mãi cho đến đại tông sư mới ra khỏi Nhưng tôi núi. không ngờ, vừa ra khỏi núi đã gặp một cô gái áo trắng. Biểu tình cực kỳ kiêu ngạo cao Lúc lãnh. đó tôi rất buồn. Ta thiên hạ thứ hai, ta cũng Biết không cái tiên gì như vậy. Ngay tại chỗ liền chuẩn bị dạy cho hắn một bài cho học. hắn biết cái gì gọi là người ngoài tôi có có người. sự tự tin tuyệt Bởi đối. vì hệ thống không bao giờ Tôi đã nói đứng dối. thứ hai thế Tôi giới có rồi. gì phải sợ. Có rất nhiều người trong thế giới rộng lớn Tôi này. vừa mới ra khỏi núi. Người đầu tiên gặp được chính là đệ nhất thiên Làm hạ. sao có chuyện thái quá như Kết vậy? quả là tôi chết thảm hại. Thế hệ thứ hai ta tới một cái tiên hiệp sự Đời kiện. này ta xuất thân từ gia đình là thánh tử của thượng cổ kiếm Tiên tông. Sinh nhìn thấy thánh thể. Sau khi học được bài học của kiếp lần này tôi quyết định không giữ thái độ trên thấp đường nữa. đi, phá vỡ vô số kỷ lục bất bại huyền thoại. Ở tuổi 1,0 tôi đã trở thành bậc thầy được thế giới ta gọi là thần thoại bất bại. Khi tôi nghĩ rằng cuộc đời này, khi mình cuối cùng có thể bất khả chiến bại, người phụ nữ này lại xuất khuôn mặt quen thuộc của anh ấy. Tay cầm kiếm của tôi hơi run. Ta căn bản không nghĩ tới đổi một cái thế giới vẫn có thể gặp phải người phụ nữ không bị tai nạn. Sau một trận chiến khốc liệt, cái gọi là huyền thoại bất bại của tôi lại một lần nữa bị nữ nhân lạnh lùng chạm dưới kiếm. Đời thứ ba ta đi tới một cái đại hoang thế giới. Sau khi nhận được một bộ thôn thiên ma cung, ta trực tiếp hóa thân ngự ngoại ma tôn trên 9 ngày, dùng máu thi luyện xương hiến tế chư thiên, tạo nên một cái vô cùng khổng lồ vô thượng ma vực, trở thành ma vương trên vạn ma. Nhưng không ngờ cơn ác mộng đã hành hạ tôi 2 đời liên tiếp lại xuất hiện nữa. Đời này ta đánh cược vô thượng ma ngục và hàng triệu sinh vật trên thế giới cùng hắn phát động trận chiến ác liệt nhất. Kết quả không có gì bất ngờ. Đang đánh vừa chạy trốn, tôi đã chạy trốn cả trăm ngàn Cuối năm. Cùng vẫn là ở U Minh Tuyệt Hải. Vì nữ nhân này một mũi tên định chết ở trên. Cho đến lúc này tôi vẫn chưa quên câu nói lúc đó của anh ấy. Cho dù người chạy trốn đến tận cũng không thoát khỏi lòng bàn tay của ta. Sự thất bại của 3 đời luân hồi khiến tôi nhận thức sâu sắc một vấn đề. Đó chính là cuộc chiến không lừa dối tôi. Người xuyên Việt thật sự không đánh được đứa con gái không ngủ. Cũng không cho đến thế kỷ tôi hoàn toàn tỉnh ngộ. Nếu đánh không được, tại sao không quay lại? Tại sao thế là kiếp này tôi thay đổi suy nghĩ. Tôi đi khắp nơi tìm kiếm nơi ở của mặt trăng, nhưng không ngờ mặt trăng sáng đời này lại cùng hắn xuất dị duyên. Tất cả đều là đệ tử của thánh địa bổ. Duyên phận khiến chúng ta gặp nhau ở đây. Đây có thể là sự sắp xếp của số phận. Dễ thôi, nhưng mà chúng ta mới gặp nhau lần đầu tiên. Minh Nguyệt đỏ mặt đứng trong góc, hơi choáng ngợp nhìn người đàn ông cao lớn trước mắt này. Một tay chống diều tùng nhìn hắn, cảm nhận hơi thở nhẹ nhàng của nhau. Tim của Minh Nguyệt cũng đập nhanh hơn. Chuyện gì vậy? Tại sao tôi không có nửa điểm ý muốn phản kháng? Đối với sư huynh đẹp trai đột nhiên xuất hiện này, Minh Nguyệt bị một câu nói của ta có chút mất cảnh giác. Nếu là trước đây, hắn nhất định sẽ thành côn đồ, trực tiếp đánh nhau loạn côn ra. Nhưng hắn không biết chính mình hôm nay đây là chuyện Sau gì khi xảy nghe ra. thấy Tiếng em bé hư hỏng cơ thể có chút mất kiểm soát, nghe nhịp tim căng thẳng của thiếu nữ. Mặt tôi không đỏ, tim tôi không miệng có một chút dây điên không dễ phát hiện. Tôi không quan trọng, điều quan trọng là duyên phận do trời sắp xếp. Bạn và tôi đều không thể từ chối. Bạn phải duyên phận là thứ tuyệt vời nhất trên thế giới này. Thương là một cuộc gặp gỡ đẹp, đó là khởi đầu của một câu chuyện. Và anh chính là số mệnh của em. Thiếu nữ tim đập nhanh hơn, nhìn tôi ngày càng gần hơn, lo lắng nhắm mắt lại. Một đôi tay to ôm lấy eo Sandy của cô, cảm nhận nốt ruồi trên môi, trên mặt lập tức hiện lên một chút hồng ngọc. Nội tâm Minh Nguyệt dường như có chút đấu tranh. Tôi muốn phản kháng, trực tiếp đẩy tên không biết tại sao cơ thể luôn không kiểm soát được, hình như còn có chút hưởng thụ. Hệ thống đinh đang kích hoạt, mục tiêu bị khóa thành công. Chúc mừng máy chủ ràng buộc thành công. Đã đạt được tất cả tu 6 của Minh Nguyệt đều tăng gấp đôi. Chỉ nghe giọng nói lạnh lùng của hệ thống truyền đến, mắt tôi lập tức sáng lên, khóe miệng nở một nụ cười không thể nhận ra. Lặng lẽ che đậy đi, nhẹ nhàng nắm lấy eo Sandy của thiếu nữ, đang muốn lên kế hoạch tiếp theo. Thằng khốn đó đâu ra? Đuổi theo ta thiên hương cốt tán tỉnh. Nghe này, bên tai truyền đến dòng sông tôi lập tức rút lại bàn tay hiểm toàn thân thông minh. Lúc này một cái lòng bàn chân nhảy xuống vách đá phía sau. Em yêu, anh sẽ gặp tôi có việc phải đi. Cho đến khi âm thanh càng ngày càng xa, Minh Nguyệt mới chậm rãi trở lại, nhẹ nhàng chạm vào môi. Còn hơi ẩm nữa, một cơn gió thổi tới, chỉ thấy bên vách đá có một người phụ nữ mặc áo choàng màu xanh. Minh Nguyệt lập tức phản ứng lại, kính cẩn nói: sư phụ Diệp Chỉ Văn ngôn sai. Trong ánh mắt sát ý không giả, thân là thanh mỏ tiên tông thiên hướng cốt tay làm người thật. Hắn luôn căm ghét những người đèn lồng này, tức giận quá, thằng nhóc chết tiệt, đừng mang cho tôi. Trông giống như một người học việc đỏ mặt. Diệp Chi cảm giác tim đang chảy máu, đó là điều hắn coi trọng, đồ đệ bảo bối tài năng cao nhất. Bình thường hắn đều không nỡ hôn một trong lòng bàn tay đời nhưng anh ấy không bao giờ mong đợi. Bản thân chỉ hơi mất thần một chút thôi. Học việc quý giá của bạn sẽ trái tim đang đau đớn. Ngàn năm tu hành khó có thể kìm nén cơn giận bên trong, hắn lại không nỡ đối với bảo bối của mình. Cô nén sát ý trong lòng, cố gắng vắt ra một nụ cười xa vời, nhẹ nhàng thì thầm chăng: đó là ai vậy? Cô gặp anh ta như thế nào? Là đệ tử của dòng nào? Lát nữa sư phụ đi hỏi chi tiết của hắn, tìm hiểu xem anh ta là ai. Diệp Chi hỏi một loạt mấy câu hỏi. Minh Nguyệt sửng sốt một chút: xin lỗi, tôi không biết tên hắn. Minh Nguyệt đều cảm thấy có chút thậm chí còn không biết tên của điều này đã cho những chiếc lá nghe thấy câu này. Hiểu xong rồi, bây giờ tôi đã học cách hợp tác với những con thú nhỏ bên ngoài. Không biết tên hắn là gì, không biết còn có thể hôn nhau. Người coi như sư phụ là kẻ ngốc một thời gian, cảm thấy lửa giận trong lòng có chút không kiềm chế được. Tiếng nghiến răng phát ra từ con thú nhỏ chết tiệt, dám chạy đến thiên hướng cốc của ta, trêu chọc người học việc quý giá của tôi. Mày chết rồi. Văn ngôn Minh Nguyệt sắc mặt đột nhiên thay đổi, nhận ra không cần sư phụ, anh ấy thực sự rất tốt. Diệp Chỉ sau khi nghe được câu nói không biết tại sao đâm tâm đột nhiên lại tăng vọt mấy cái. Hắn quá quen thuộc với câu nói này. Trong quá khứ, sau khi các đệ tử của ông ấy cố gắng đứng lên khi đi tìm những người vô tâm đó để giải quyết, đều sẽ xuất hiện một câu: cậu không biết nó khóc.
suýt chút nữa một ngụm máu già phun Diệp ra. Chi cảm thấy mình bị đau nặng trong tim. Nếu là đệ tử khác hẳn cũng sẽ nhịn. Cô gái này tự tay nuôi lớn mà. Làm con cái nuôi 18 năm vất vả mới nuôi lớn. Đây là một hơi thở nặng nề. Lá tiếp tục nở nụ cười. Trong lòng đã lên ý định giết tôi Nhưng rồi. trước mặt đệ tử vẫn cố gắng hết sức kiềm chế, duy trì hình ảnh dịu dàng của Sư mình. phụ nghe lời bạn, không làm khó hắn. Nhưng tôi phải hỏi thăm, hắn là đệ tử của dòng nào? Tìm hiểu xem nhân cách của đối phương thế Nếu nào như đi. ngay cả nhân cách của đối phương như thế làm nào sao tôi cũng yên không tâm. mặt trăng của tôi cho anh ấy. Văn Ngôn Minh Nguyệt trên mặt lập tức hiện ra một chút hồng Anh vận. ấy chưa bao giờ nghĩ về điều đó. Nhưng không biết tại sao, sau khi sư phụ đưa hắn ra, lại có cảm giác chờ mong. Nhìn ánh mắt chờ đợi của Minh Nguyệt đã lập tức hiểu xong rồi. Những bông hoa đã nuôi 18 năm sẽ Đáng bị ghét hái lá. là Hắn còn không biết đối phương là ai nữa. Hắn chạy quá nhanh, nhưng xem thân pháp, hình dạng cơ thể thanh có lịch, một vẻ đẹp phóng túng. Diệp chỉ có thể nhận ra đó là bước đi của gió mờ. Gió mù sương, chết tiệt, Lam Vong Xuyên. Lão đạo, ngươi chờ cho Mày ta. chết rồi. Trên đỉnh Tiêu Miểu, Nằm trên ghế bập bênh ngủ gần Lam Vong Xuyên. Đột nhiên hắt hơi, chỉ cảm thấy không thể giải thích được chuyện Khoảng lạ. thời gian này hình như tôi cũng không làm gì tại xấu. sao cảm giác như luôn có người đang nhớ nghi đến ngờ. tôi. Tìm thấy một bóng người rơi Trên xuống cầu mây. thân hình có chút khó xử. Con vật nhỏ, ngươi đây là lại đến ngọn núi nào hại người đi. Tôi nhìn lên, nhìn lướt qua Lam Vong Xuyên ngồi trên ghế Khuấy bập miệng bênh. rút ra. Ai làm hại người? Tôi đều là tình yêu đích thực. Lam Xuyên nghe được lời này đều bị giải trí đến si si. Vậy bạn yêu rất nhiều. Một tháng đổi một Tất cái. cả đều tôi rất nói, đẹp. nếu bạn có thể đặt sự kiên trì này vào tu luyện, đã sớm nghiền nát những đệ tử bị người khác bán đi Sao rồi. lại để cho ta trước mặt các trưởng Không lão ngẩng đầu lên Ngôn được. ngữ, ta ác cười nói, không phải đều theo ngươi Có học sư sao? phụ thì có đồ đệ. Cô trên cứng đầu không thẳng. Tôi đi đến đầu của bạn. Con vật nhỏ, dừng lại. Hôm nay tôi phải xả chết cái tên thất sư diệt tổ của Bạn ngươi. ơi, vội rồi. Con vật nhỏ, dừng lại đi. Đồ ngốc mới dừng lại. Đuổi theo tôi. Bắt kịp tôi sẽ để bạn bôi dầu lòng bàn chân. Tôi chạy rất nhanh. Nếu nói về sức mạnh, 10.000 cái tự trói lại với Cũng nhau không phải là đối thủ của Nhưng ông khả già năng chạy xanh. trốn. Tôi còn thấy mình vẫn còn bị treo Tôi cổ. không dám nói gì Nhưng khác. về mặt chạy trốn, tôi có kinh nghiệm rất phong phú. Dù sao đã từng vì tránh né một vị nữ đế nào đó. Tôi đã truy chạy sát. trốn trong 100.000 năm. Không ai biết chạy trốn hơn tôi. Một lượt, tôi thoát khỏi bàn tay đen của ông Rời già đi. xanh, chỉ để lại cho anh ta một cái bóng Con nếp vật chai. nhỏ của thế hệ thứ sớm bảy muộn gì gì tôi cũng sẽ bị bạn tức chết nữa. Thằng nhóc này uống Sao nhầm hôm thuốc nay chạy rồi. nhanh vậy? Vừa dừng lại để thở, Lam Vong Xuyên đột nhiên làm thế nào để cảm thấy chỉ có Tu một sáu ngày của này. con vật nhỏ này đã tăng lên mấy Không cấp thể bậc. nào. Đồ đệ của hắn còn không biết Thân sao. thân chính là một cái hỗn ăn chờ chết tiểu Nếu tử. hắn có thể dùng tâm tu luyện mấy năm, Cũng không để nỗi tu luyện. 20 năm tu 6 mới đạt đến giai đoạn đầu Nhưng của từ bước hơi thứ thở hai. thân pháp vừa rồi của tôi mà tu 6 ít nhất đã đạt đến 4 tiếng mùng Lạ 7. thật. Chẳng lẽ thằng nhóc này thật sự tìm được Bắt tình đầu yêu làm đích việc thực chăm chỉ rồi. Vốn không đúng, rất sai. Nếu có một cô gái như vậy có thể làm cho hắn cái Đồ đệ đệ cao cấp của máy móc vui Hắn lên. thật sự không ngại kéo xuống khuôn mặt Tự già mình nua đến này. nhà thăm hỏi người Sự thân. thay đổi của tôi Có hôm chút nay bất ngờ. không được, tôi phải lén quan sát cô gái ở dãy núi nào có thể làm cho con vật nhỏ của nhà tôi Làm trở lại, về. Thật tuyệt vời. Bây giờ tôi đã trở lại sân nhỏ của mình. Khác với những ngọn núi khác, đỉnh núi rất lạnh lẽo. Chỉ vì một ông già nào đó trên đỉnh núi là một Dẫn kẻ đến lười đệ tử biếng. mạch này rất hiếm, chỉ có 3 mà ta chính là đại sư huynh trưởng của Thanh Miểu Người Phong. kế nhiệm tương lai chỉ nói sự thật. Đối với danh tính của người kế nhiệm Không này, hiếm chút nào. cả ngọn núi này kêu lan canh nghèo nàn, không có dầu và nước, có gì để thừa kế. Nếu có một món ăn nhẹ trị giá Tôi cũng cũng có có thể thể cân cân nhắc. nhắc. Vấn đề là đúng sai, nhưng không có mấy Những chút ngọn tỷ núi còn khác xin lỗi. hàng triệu. Ai muốn thừa kế? Sau khi trở về Tôi phòng, nằm trên giường hít một hơi thật sâu. Hôm nay thật là thú vị. May mà hắn phản ứng nhanh, nếu không sẽ rơi vào tay người thật là. Nếu bị hắn bắt được, ít nhất phải lột ra. Nhưng cũng không phải là không có gì. Chuyến đi này không chỉ kích hoạt thành công hệ thống, còn tìm được mệnh môn của Minh Nguyệt cưng à. Người phụ nữ chết tiệt. Tôi đã bắt được mạng sống của anh. Ta này 3 đời luân hồi lửa giận. Không biết anh có chịu được Chúc không? mừng Ký chủ hoàn thành nhiệm vụ phía trước. Đạt thành công nụ hôn đầu tiên của Minh Nguyệt. Mục tiêu Nghe ràng giọng buộc nói thành lạnh công lùng của hệ thống. Khóe miệng tôi vô thức hơi ngẩng lên, nhẹ nhàng lau khóe miệng, nhớ lại sự mềm mại của tôi thiếu có thể nữ. nhận được gì sau khi hệ thống bị Vừa ràng rồi buộc? vội vàng đi. Tôi cũng không chú ý nghe lời nhắc của Chỉ nghe hệ thống nói sau khi mục tiêu bị ràng buộc thành thành tích công, của vật chủ có thể trực tiếp kế thừa tu 6 của mục tiêu đã và định. Tất cả những hiểu biết về tu luyện và có thể tăng lên đến 100 lần, gấp trăm lần. Nghe được đây, tôi hơi chứng Minh Nguyệt là ai. Đó là đứa con gái thiên mệnh đã tra tấn ta suốt 3 Là đời. cơn ác mộng Có của thể hắn. nói tôi muốn ở ngoài 9 ngày, trăm ngàn năm chưa gặp địch thủ. Nhưng rào cản duy nhất không thể vượt qua là Mà mặt thiên trăng phú tu sáng. luyện đáng sợ của Minh Nguyệt có thể nói là tồn tại vô Bây địch. giờ không cần tự mình tu trực luyện tiếp nữa. đánh cắp tu 6 của hắn. còn được tăng gấp trăm lần. Ha ha, tốt, tốt, tốt. Tôi phải cất cánh. Tôi mỉm cười với một niềm vui chưa từng có. Bị ngược đãi 3 lần. sao phải trong làm cuộc cho sống tôi chú vui ý vẻ một lần xin rồi. chủ nhà nhất định phải duy trì tình cảm Tất cả của hai các bên khuyến đều mãi dựa trên tình cảm của hai bên. Tình cảm càng sâu càng cao. Nói cách khác, chương trình khuyến mãi hiện tại của Là tôi bởi chỉ vì tình tình cảm cảm của của tôi với anh ta còn cần chưa tìm đủ hiểu sâu. thêm một chút. Sau khi nghe giải thích của hệ Tôi thống, có lẽ đã biết phải làm gì tiếp theo Ha rồi. ha, Thật thú vị. Trở thành đối thủ của ba. Đời này cuối cùng cũng có thể báo thù. Khoảnh khắc này tôi đã cười. 100.000 năm giận dữ. Không biết trăng sáng có lên đỉnh không? Sau thí nghiệm vừa rồi, tôi phát hiện ra một mệnh lệnh của đó là anh ta dường như đối với hai chữ bảo bối không có sức đề kháng. Miễn là tôi có giọng điệu hư hỏng, nói hai chữ đó đi, bất kể yêu cầu gì, anh ta dường Thậm như chí đều có có thể thể hợp chấp tác. Hơn nữa năng lực này lại chỉ nhỏ tiếng với Minh Trong Nguyệt. tâm trí Xuất hiện vẻ mặt ngượng ngùng của Minh Nguyệt vừa rồi. Nói thật đi, 3 đời luân hồi. Đây là lần đầu tiên tôi thấy anh ấy xuất hiện. Trước đây anh ấy luôn có vẻ mặt lạnh lùng. Hình như người ta nợ hẳn mấy Mặt triệu lạnh đồng. cả ngày. Bây giờ trông anh ấy có dễ thương hơn nhiều không? Trở lại, tôi bắt đầu nghiên cứu thu hoạch của chuyến đi này. Sau khi ràng buộc thành công mặt trăng trong sáng, đầu tôi cũng có nhiều thứ lắm. Đó đều là những năm này Minh Nguyệt sợ học một ít cây cổ thụ và một lời khuyên mạnh mẽ trong tôi phải nói rằng tài năng của anh ấy thực sự rất Tuổi cao. nhỏ, tu 6 của nó đã đạt đến đỉnh tam cảnh kinh người và cũng hiểu được bí mật của lời khuyên tối cao. Bạn biết tuổi 18
5 ngày. Hầu hết các đệ tử của Đất Thánh vẫn còn ở Bây lại. giờ đang kế thừa tu 6 của Minh Nguyệt. Và sau khi nhận được tăng gấp đôi, Tu 6 của ta cũng thành công đạt tới tứ cảnh. Hơi đứng dậy, cảm nhận sức mạnh trong cơ thể. Ngón tay lên, một lời khuyên vô hình hiện ra trong tay. Lời khuyên mạnh mẽ, lời khuyên tối cao này trong cơ thể rất hung hăng. Tôi đẩy cửa sổ ra, Chải ngón tay về phía một ngọn núi ở phía xa. Một đề nghị tăng vọt, Không khí xung quanh dường như bị biến dạng. trong nháy mắt, Một con quạ xui xẻo đi ngang qua. Không ngờ một thanh kiếm lại xuất hiện. hắn thậm chí còn không phản ứng. Trực tiếp bị một mũi tên chém Lực bò thành tại hai chỗ, nửa. một câu lực bò liền thốt ra đột nhiên. Có một tiếng gầm giận dữ từ phía chân Ai đã trời. tấn công con chim của Đứng tôi? lên đi. Tôi bam, trực tiếp đóng lại cửa sổ trong một giây. Phồng vách đá, một bóng người tóc trắng xuất hiện trên đỉnh núi. Trong nháy mắt đưa đó liền đến trước cửa sổ, bầu trời quang Bùm. đãng. Tiếng gõ cửa sổ vang lên. Tôi đẩy cửa sổ ra. Chúc mừng sách thơ. Có chuyện gì vậy? Hạc Lập Hồng nhìn tôi với ánh mắt của hồ di. Ồ, Hóa ra là ngươi thất mới bại. vừa nhìn thấy gần đây có kiếm tu không? Không, ta Thanh Tào Phong ở đâu ra kiếm tu? Hạ Thi Thư, Đây là nghe nói nổi bật đỏ giận không ý đáng nghĩ ghét. về thú cưng yêu quý của bạn thật kỳ Cái lạ. chết tuyệt vời. Cơn giận bên trong khó có thể dập Còn có tắt. thể có chuyện gì Ước nữa? gì hôm nay thú cưng của tôi ra ngoài đi Đột dạo. nhiên một thanh kiếm cất Đưa cánh. con chim của tôi cho anh ta cái gì? Có chuyện như vậy. Cái trộm nhỏ nào? Dũng cảm ở ta Thanh Tào Phong tạo cái này. Đừng Hạ vội, sư thúc, chờ ta giúp ngươi tìm ra tên này. cho anh ta 2 cái tát ngay Ngay tại cả chỗ. con chim của chú tôi cũng dám Ăn mật hầm. báo tham vọng. Tôi tức giận, lúc đó sắp cướp đi rồi. Tìm ra hung thủ cho Hạ Lý Hong. Nhìn thấy tôi như thế này, Hạ Lý Hong giật mình trong lòng. tôi quả nhiên không nhìn nhầm Cậu bạn. về trước đi. Có ngươi câu này là đủ Tôi rồi. đã muốn giết con chim này từ lâu Hôm rồi. nay vừa vặn tiết kiệm cho tôi rất Chào nhiều sư sức phụ lực. của bạn cho tôi. Lão phu phải về uống rượu có trước dành đã. đến Thanh Vân Phong thăm Nói xong tôi. hắn xoay người liền rời đi. Đi rất đơn giản. Để lại em một mình trong gió.